Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 10 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Eo biển Đài Loan liên tục dậy sóng, với cả Mỹ và Nhật Bản đang nhúng sâu hơn vào câu chuyện chủ quyền nhạy cảm. Cụ thể, Trung Quốc khẳng định việc sáp nhập Đài Loan là điều tất yếu, không sớm thì muộn sẽ phải diễn ra. Thậm chí, thời báo Hoàn Cầu còn cảnh báo Nhật Bản can thiệp quân sự ở eo biển Đài Loan chính là tự đào mồ chôn mình. Mỹ cảnh báo sai lầm nghiêm trọng nếu Trung Quốc dùng vũ lực ở eo biển Đài Loan. Một số tin nóng khác, Trung Quốc tập trận ở vùng biển sắp có mảnh vỡ tên lửa rơi xuống. Giữa căng thẳng với Nga, Mỹ điều tàu tấn công đổ bộ đi vào Biển Đen. Lãnh đạo Triều Tiên dường như đã giáng chức người phụ trách chương trình hạt nhân. Lầu Năm Góc lo ngại cho sự an toàn của binh lính Mỹ ở Iraq và Syria sau các trận mưa tên lửa. Theo khảo sát, hơn 50% người Mỹ tin rằng ông Biden không thực sự điều hành đất nước. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Trung Quốc hôm 8 tháng 7 tiếp tục tuyên bố sẽ thống nhất Đài Loan với Đại lục là mục tiêu nhất định phải hoàn thành, chỉ là sớm hay muộn hơn mà thôi. Đồng thời, Bắc Kinh còn yêu cầu Washington hãy tuân theo nguyên tắc một Trung Quốc. Trước đó, như FBNC đã đưa tin, ông Kurt Campbell, quan chức ngoại giao hàng đầu của Mỹ ở châu Á, đã tuyên bố rằng Washington ủng hộ mạnh mẽ quan hệ không chính thức với Đài Loan, nhưng không ủng hộ độc lập cho hòn đảo. Ông Campbell bày tỏ Mỹ hy vọng Đài Loan có thể sinh sống trong hòa bình và có thể tham gia sâu rộng hơn trên chính trường thế giới. Đáp lại quan điểm của ông Campbell, bà Chu Phượng Liên, phát ngôn viên Văn phòng Sự vụ Đài Loan của Quốc vụ viện Trung Quốc, phát biểu hôm thứ Năm rằng sự độc lập của Đài Loan là đi ngược lịch sử và sẽ tiến vào ngõ cụt. Bà Chu khẳng định việc sáp nhập hòn đảo vào Trung Quốc là không thể tránh khỏi. Đồng thời, nữ phát ngôn viên yêu cầu Mỹ hãy tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc. Trong khi đó, phát ngôn viên Cơ quan Ngoại giao Đài Loan nhấn mạnh hòn đảo là một quốc gia độc lập, không phải một phần của Trung Quốc. Bà Âu khẳng định chính quyền hòn đảo luôn tỏ ra thực tế đối với quan hệ giữa đôi bờ eo biển, mặt khác luôn tôn trọng dân chủ, tìm kiếm cơ hội tham gia vào các vấn đề quốc tế, trong bối cảnh nhận được sự ủng hộ và khen ngợi từ Hoa Kỳ, cũng như các quốc gia có cùng lý tưởng. Không chỉ có những phát ngôn cứng rắn, Trung Quốc còn kiên nhẫn thực hiện chiến tranh vùng xám làm tiêu hao sức người, sức của Đài Loan. Hôm 8 tháng 7, một máy bay quân sự Trung Quốc lại xâm phạm vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo, đánh dấu vụ xâm phạm lần thứ 5 trong tháng này. Máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây I-8 của Không quân Trung Quốc như thường lệ vẫn tiến vào góc Tây Nam ADIZ của Đài Loan và hòn đảo đã triển khai các biện pháp phòng vệ. Trước đó, Bắc Kinh đã đều đặn áp sát vùng trời Đài Loan vào các ngày 2, 3, 4, 7 và 8 tháng 7. Tất cả chiến đấu cơ trong tháng này đều là máy bay phản lực cánh quạt chậm. Từ tháng 9 2020, tận dụng ưu thế vượt trội về khí tài quân sự, máy bay Trung Quốc đã thường xuyên áp sát không phận, gây sức ép tối đa cho lực lượng phòng không Đài Loan. Liên quan vấn đề Đài Loan, mới đây Phó Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso nói với báo Nikkei Asia rằng nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, Tokyo có thể diễn giải hành động này là mối đe dọa đối với sự tồn tại của Nhật Bản và triển khai các lực lượng phòng vệ để chống trả. Phát ngôn này của ông Taro Aso khiến Bắc Kinh vô cùng tức giận. Ngay sau đó, thời báo Hoàn Cầu, tờ báo của chính phủ Trung Quốc với giọng điệu gay gắt, cũng đã đăng đàn cho rằng Nhật Bản sẽ tự đào mồ chôn mình nếu dám vượt qua lằn ranh đỏ về vấn đề Đài Loan. Cụ thể, tờ Hoàn Cầu đã viết Nhật Bản đã đi quá xa và nhúng tay quá sâu. Nhật Bản không có quyền can thiệp vào các vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Việc Tokyo đưa ra những phát ngôn khiêu khích cho thấy họ và Washington đang muốn dùng Đài Loan làm quân bài để kiềm tỏa Bắc Kinh. Hoàn Cầu còn khẳng định Nhật Bản hiện giờ không dám một mình đối đầu với Trung Quốc. Nếu Nhật cố gắng can thiệp quân sự trong vấn đề Đài Loan, thì đó chính là hành động tự đào mồ chôn mình. Năng lực quân sự của Nhật Bản hoàn toàn bị giới hạn do lệ thuộc vào Mỹ và không có khả năng chiến đấu độc lập. Hoàn Cầu tuyên bố rất dễ dàng để quân đội Trung Quốc vô hiệu hóa đòn tấn công của các lực lượng phòng vệ Nhật Bản. Tokyo giờ đây bất lực trước Bắc Kinh. Tuy nhiên, nếu Nhật Bản hợp tác với Mỹ để thực hiện các hành động quân sự đối đầu Trung Quốc, đặc biệt là liên quan đến Đài Loan hay quần đảo tranh chấp Senkaku hay còn gọi là Điếu Ngư, thì Bắc Kinh sẽ xem đó là sự khiêu khích quân sự. Và trong trường hợp đó, Nhật Bản sẽ bị quân đội Trung Quốc nhắm mục tiêu, đe dọa đến sự tồn vong của nước này. Cuối bài viết, thời báo Hoàn Cầu khẳng định chỉ cần Nhật Bản dám dẫm lên lằn ranh đỏ của Trung Quốc, quân đội PLA không còn cách nào khác là đáp trả mạnh mẽ. Được biết, Tokyo gần đây có thái độ cứng rắn hơn đối với Bắc Kinh trong vấn đề an ninh của đảo Đài Loan. Nhật Bản đang xem xét một số quy định trong hiến pháp để có thể can thiệp quân sự ở eo biển trong trường hợp tối cần thiết. Mặt khác, Nhật Bản đang ra sức thắt chặt quan hệ với hòn đảo bằng cách hỗ trợ hàng triệu liều vaccine, giúp Đài Bắc đẩy lùi làn sóng dịch Covid-19.
Trong những câu chuyện căng thẳng về eo biển Đài Loan, chắc chắn không thể thiếu sự góp mặt của Mỹ. Mới đây, ông Ned Price, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, đã trích lại câu nói của Ngoại trưởng Antony Blinken, khẳng định nếu bất kỳ ai muốn dùng vũ lực thay đổi thực trạng ở eo biển Đài Loan thì đó sẽ là một sai lầm nghiêm trọng. Có thể thấy dù không nhắc tên nhưng phía Mỹ đang ngầm phản đối việc Trung Quốc liên tục gây sức ép đối với Đài Loan. Người phát ngôn Ned Price cho biết Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ các giải pháp hòa bình xuyên eo biển, cam kết đảm bảo những mong muốn và quyền lợi của người dân Đài Loan. Ông Price nói thêm, Washington đã nhiều lần thúc giục Bắc Kinh cần giảm bớt các hành động gây sức ép về quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan. Thay vào đó, hãy đối thoại một cách có ý nghĩa với chính quyền hòn đảo. Đồng thời, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định cam kết của Hoa Kỳ đối với Đài Loan là vững như bàn thạch. Washington luôn tin tưởng sự cam kết mạnh mẽ này sẽ giúp duy trì hòa bình, ổn định ở eo biển nói riêng và tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nói chung. Mỹ tuần này đã tạm không nhắc nhiều tới vấn đề kêu gọi điều tra về khởi nguồn Covid-19 ở Trung Quốc. Thế nhưng ở chiều ngược lại, Bắc Kinh đã nhiều lần lên tiếng chỉ trích Washington. Ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, Mỹ chỉ đang thực hiện các chiêu bài thao túng chính trị, đổ lỗi cho người khác, nhằm che đậy sự thất bại của mình trong công tác ứng phó với dịch bệnh. Ông Uông thậm chí còn nói rằng hơn 600.000 người Mỹ qua đời là hậu quả của việc chính phủ Mỹ đã thiếu tôn trọng khoa học và chính trị hóa virus corona. Các bình luận được người phát ngôn Uông Văn Bân đưa ra ngay sau khi 24 nhà khoa học quốc tế cùng đăng tải kết quả nghiên cứu trên tạp chí Y khoa Lancet vào hôm thứ Hai. Trong đó, họ nhận định virus SARS-CoV-2 rất có thể xuất phát từ tự nhiên và không phải kết quả của phòng thí nghiệm. Ông Uông viện vào kết quả nghiên cứu mới đây để khẳng định Trung Quốc hoàn toàn minh bạch, hợp tác trong việc điều tra nguồn gốc COVID-19. Phát ngôn viên còn chỉ trích Washington. Thật đáng tiếc, chúng ta luôn nhìn thấy một số người Mỹ thực hiện những hành động thao túng trắng trợn về nguồn gốc COVID-19 để phục vụ ý đồ chính trị. Ông Uông cho rằng các nỗ lực của Mỹ là nhằm bôi nhọ thành quả chống dịch của Trung Quốc, cũng như đã thổi phồng giả thiết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Nguồn gốc COVID-19 luôn là một chủ đề gây ra tranh cãi gay gắt giữa Trung Quốc với Mỹ, Anh, Úc và nhiều phương Tây khác. Tổng thống Joe Biden đã yêu cầu cộng đồng tình báo Mỹ điều tra độc lập về vấn đề này, chưa vội loại trừ khả năng virus sổng chuồng từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Một thông tin khác về hoạt động diễn tập quân sự của Trung Quốc. Thưa quý vị, PLA vừa tiến hành tập trận lớn trên biển Hoàng Hải từ thứ Sáu ngày 9 tháng 7 đến thứ Ba tuần sau. Hoạt động này lại ngẫu nhiên trùng thời điểm với một vụ rơi mảnh vỡ tên lửa cũng trên biển Hoàng Hải. Cụ thể, Trung Quốc sẽ diễn tập từ 8 giờ sáng ngày 9 tháng 7 đến 6 giờ tối ngày 13 tháng 7 ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Sơn Đông và tỉnh Giang Tô. Hiện chưa rõ nội dung tập trận. Trong khi đó, trong một thông báo đơn lẻ vào đầu tuần này, Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc cảnh báo các mảnh vỡ tên lửa được dự đoán sẽ rơi xuống hai khu vực trên biển Hoàng Hải trong thời gian từ 12 giờ trưa đến 12 giờ sáng ngày 10 tháng 7. Tàu thuyền bị cấm đi vào khu vực nguy hiểm này. Theo thời báo Hoàn Cầu, không biết cuộc tập trận của Hải quân Trung Quốc có liên quan đến vụ rơi mảnh vỡ tên lửa hay không. Hồi tháng 5, mảnh vỡ tên lửa Trường Chinh 5B của Trung Quốc được cho là rơi xuống Ấn Độ Dương mà không gây ra bất kỳ thiệt hại gì về người. Tuy nhiên, Mỹ và nhiều nước khác đã bày tỏ lo ngại sâu sắc về độ an toàn của chương trình không gian mà Bắc Kinh đang ráo riết theo đuổi. Chuyển sang vấn đề căng thẳng Mỹ-Nga, mới đây, hạm đội 6 của Hải quân Mỹ thông báo đã điều động tàu tấn công đổ bộ Yuma tiến vào Biển Đen nhằm tham gia cuộc tập trận hoành tráng cùng NATO. Nga cảnh báo hành động này của Mỹ có thể làm bùng nổ xung đột ở khu vực. Theo các quan chức quốc phòng Mỹ, tàu vận tải viễn chinh Yuma thuộc lớp Spearhead đã bắt đầu di chuyển về phía Bắc để vào Biển Đen, tập trận cùng các đối tác và đồng minh NATO. Chiến hạm này có thể vận chuyển cả một đại đội thủy quân lục chiến Mỹ. Nó cũng được trang bị đầy đủ các tiêm kích, sẵn sàng chiến đấu. Tàu Yuma của Mỹ sẽ tham gia tập trận gió biển cùng với 32 đồng minh và đối tác. Nga cảnh báo cuộc tập trận này có thể làm tăng nguy cơ xảy ra xung đột vũ trang ở khu vực. Hồi tháng trước, các nhà ngoại giao Nga đã kêu gọi Mỹ kiềm chế trong cuộc diễn tập, cho rằng quy mô và bản chất gây hấn của cuộc tập trận này không thể giúp giải quyết những thách thức an ninh tại Biển Đen. Cuộc tập trận gió biển sẽ kết thúc vào ngày 10 tháng 7. Đây là sự kiện thường niên, nhưng vào năm nay, hoạt động này diễn ra giữa lúc căng thẳng giữa Nga và NATO đang sục sôi hơn bao giờ hết. Thưa quý vị, mới đây truyền thông Triều Tiên đăng tải hình ảnh cho thấy dường như lãnh đạo Kim Jong-un đã cách chức một quan chức rất thân cận, đó là ông Ri Byung-chol, người phụ trách chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Bình Nhưỡng. Báo nhà nước Triều Tiên Rodong Sinmun hôm 8 tháng 7 đã đăng một bức ảnh cho thấy ông Kim Jong-un đã đến viếng mộ ông nội Kim Nhật Thành để tưởng niệm 27 năm ngày mất. Điều đáng nói là trước đây, trong mọi sự kiện quan trọng, quan chức Ri Byung-chol
cựu chỉ huy không quân Triều Tiên và là người phụ trách chương trình phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên, luôn luôn đi ngay bên cạnh lãnh đạo Kim Jong-un. Tuy nhiên, trong bức ảnh mới đây, ông Ri đứng ở hàng thứ 3 cùng với các ủy viên dự khuyết của Ban Thường vụ, còn hàng đầu tiên là các quan chức cấp cao khác. Trước đó vào cuối tháng 6, truyền thông Triều Tiên cho biết lãnh đạo Kim đã khiển trách một số quan chức vì lơ là trong công tác ứng phó đại dịch toàn cầu, bao gồm một người trong Ban Thường vụ đã bị mất ghế. Theo hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc, bức ảnh vừa công bố ngày 8 tháng 7 cho thấy ông Ri chính là người bị giáng chức. Dù vậy, phía Triều Tiên chưa từng nói rõ sự cố nghiêm trọng nào đã xảy ra đối với nỗ lực chống dịch của nước này. Trong khi đó, cơ quan tình báo của Hàn Quốc mới đây cho biết Triều Tiên đang thắt chặt an ninh vô cùng nghiêm ngặt với Trung Quốc. Thậm chí một số quan chức ngoại giao của nước này cũng không được phép đi đến Triều Tiên. Lý do của việc này là gì? Mời quý vị cùng theo dõi tiếp. Theo thông tin từ cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc NIS, Triều Tiên đang siết chặt kiểm soát ở các tuyến đường biên giới giáp Trung Quốc, bao gồm gia tăng trạm kiểm tra và xây thêm các bức tường bê tông. Tất cả là nhằm ngăn cản người vượt biên trái phép, dấy lên nguy cơ lây nhiễm COVID-19 đến Triều Tiên. Nguồn tin của giới tình báo Hàn Quốc cho rằng phía Bình Nhưỡng còn cấm cửa các nhà ngoại giao của Trung Quốc, bất chấp Bắc Kinh là đồng minh chủ chốt và là bên viện trợ nhu yếu phẩm lớn nhất cho Triều Tiên. Trong khi đó, lãnh đạo Kim Jong-un đã phê bình một số quan chức hàng đầu vì thiếu nỗ lực chống COVID-19 để xảy ra khủng hoảng nghiêm trọng. Thế nhưng, chính quyền Bình Nhưỡng lại nói họ không ghi nhận bất kỳ ca nhiễm nào, khiến cộng đồng quốc tế tỏ ra nghi ngờ. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, hồi tuần trước, Triều Tiên thông báo đã xét nghiệm cho gần 24.000 người vào ngày 24 tháng 6 và tất cả đều âm tính. Ông Kim gần đây cũng lên tiếng kêu gọi người dân cả nước chuẩn bị chiến đấu lâu dài với dịch bệnh, cho thấy Triều Tiên sẽ không sớm dỡ bỏ các biện pháp kiểm soát ở biên giới, bất chấp sự tàn phá của việc này đối với nền kinh tế. Theo tình báo Hàn Quốc, Triều Tiên đã lên kế hoạch tái mở cửa biên giới với Trung Quốc vào tháng 4, nhưng đã sớm gạt bỏ ý định này vì thiếu hụt dụng cụ khử trùng. Lầu Năm Góc vào hôm 8 tháng 7 đã bày tỏ quan ngại sâu sắc sau khi hàng loạt căn cứ Mỹ bị tấn công bằng rocket và máy bay không người lái trong suốt những ngày gần đây. Giới chức ngoại giao và binh lính Mỹ ở Iraq và Syria đã bị nhắm mục tiêu trong vụ tấn công vào hôm thứ Tư ngày 7 tháng 7 với 3 quả rocket và một máy bay không người lái được sử dụng. Ngoài ra, 14 quả rocket đã tấn công vào căn cứ không quân có lính Mỹ đồn trú, khiến 2 quân nhân nước này bị thương. Dù không có bên nào đứng ra nhận trách nhiệm, tuy nhiên, các nhà phân tích cho rằng thủ phạm chính là các nhóm phiến quân thân Iran. Phát ngôn Lầu Năm Góc ông John Kirby cho biết, các thủ phạm đã sử dụng vũ khí sát thương, đó là một mối đe dọa nghiêm trọng. Lầu Năm Góc bày tỏ lo ngại đối với những vụ nã rocket và máy bay không người lái, trong bối cảnh nhiều nhóm phiến quân do Iran hậu thuẫn thề sẽ trả đũa việc Mỹ không kích tiêu diệt 4 thành viên của các lực lượng nước này ở biên giới Iraq-Syria vào tháng trước. Iran khẳng định không hề liên quan đến các đòn tấn công vào căn cứ Mỹ, tuy nhiên lại chỉ trích Washington vì hành động không kích nhắm vào các nhóm phiến quân. Đối diện với hàng loạt câu hỏi khó của phóng viên ngày 8 tháng 7, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có những phát biểu ấn tượng bảo vệ quyết định của ông về việc rút quân khỏi Afghanistan. Ông Biden cho rằng quân đội Mỹ không cần duy trì hiện diện ở Afghanistan bởi vì lực lượng an ninh của Afghanistan do Mỹ hậu thuẫn đủ sức chống trả lại Taliban. Nhà lãnh đạo Mỹ khẳng định Taliban sẽ không chiếm được Kabul. Ông Biden chỉ ra quân đội Afghanistan có 300.000 binh sĩ, hoàn toàn áp đảo so với 75.000 chiến binh Taliban. Tôi có tin tưởng Taliban hay không? Câu trả lời là không, trích lời ông Biden nhấn mạnh. Thế nhưng, tôi tin tưởng vào khả năng của quân đội Afghanistan. Họ được đào tạo tốt hơn, trang bị vũ khí tốt hơn và có năng lực tác chiến mạnh mẽ hơn. Tổng thống Biden cũng bác bỏ mối nghi ngờ của cộng đồng tình báo Mỹ rằng chính quyền ở Kabul sẽ sớm sụp đổ sau khi Lầu Năm Góc hoàn tất tiến trình rút quân. Ông Biden cho hay Mỹ sẽ không ngoảnh mặt bỏ đi, ám chỉ việc Washington sẽ tiếp tục viện trợ tài chính cho quân đội Afghanistan, một việc mà họ đã liên tục thực hiện trong nhiều năm qua. Thưa quý vị, đa số người Mỹ tin rằng các quan chức chính phủ đang thực sự điều hành đất nước, chứ không phải Tổng thống Joe Biden trực tiếp lãnh đạo. Đó là kết quả của một cuộc khảo sát gần đây với người dân ở nhiều bang Hoa Kỳ. Cuộc khảo sát do công ty Trafalgar phối hợp với Hội nghị Hành động Quốc gia tiến hành từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 6 trên khắp nước Mỹ với sự tham gia của gần 1.100 người. Họ đã được hỏi liệu có tin tưởng Tổng thống Biden hoàn thành nhiệm vụ lãnh đạo đất nước hay không. Kết quả, 57% người tham gia khảo sát cho biết ông Biden không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ của mình. Chỉ có 36% tin ông đang chỉ đạo tất cả vấn đề chính sách và chương trình nghị sự của Mỹ. Phân tích sâu hơn, có thể thấy những người thuộc Đảng Cộng Hòa tỏ ra nghi ngờ nhất về khả năng lãnh đạo của ông Biden. Có đến 84% cử tri Đảng Cộng Hòa cho biết họ không tin Biden đang thực hiện đầy đủ nhiệm vụ. Về phía Đảng Dân Chủ, tỷ lệ không tin tưởng chiếm 59%. Chủ tịch Hội nghị Hành động Quốc gia Mark Meckler cho biết,
Kết quả khảo sát chứng minh rằng mọi người cần biết đến tình trạng sức khỏe thể chất và tinh thần của Tổng thống Biden. Ông Merkel khẳng định người dân Hoa Kỳ xứng đáng có được sự minh bạch từ chính quyền Tổng thống Biden về tình trạng sức khỏe thể chất và tinh thần thật sự của ông ấy. Các nhà lãnh đạo lưỡng đảng trong Quốc hội cũng nên theo sát việc này ngay lập tức. Mới đây, Ngoại trưởng Ấn Độ đã khẳng định mối quan hệ giữa hai nước Ấn Độ và Nga vẫn đang tốt đẹp giữa lúc chính trị thế giới đang có nhiều bất ổn. Hôm 9 tháng 7, ông Jaishankar có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov và hội đàm về vấn đề hợp tác song phương. Trong cuộc gặp, Ngoại trưởng Ấn Độ Jaishankar bày tỏ vui mừng vì Ấn Độ và Nga vẫn giữ được sự gắn kết mà ông đánh giá là ổn định nhất trên thế giới hiện nay, và ông kêu gọi hai bên sẽ cùng nhau duy trì mối quan hệ song phương bền chặt vốn đã được vun đắp từ sau Thế chiến thứ hai. Trong một bài phát biểu tại Moscow, ông Jaishankar cho biết cả hai nước rất thống nhất về quan điểm địa chính trị. Trong khi ca ngợi sự bền vững trong mối quan hệ thân thiết giữa hai quốc gia, Ngoại trưởng Jaishankar cũng bày tỏ mong muốn Nga và Ấn Độ sẽ tăng cường thúc đẩy các hoạt động giao kết để hai nước có thể giữ được mối quan hệ ổn định nhưng mới mẻ, phù hợp với bối cảnh quốc tế. Chiếc xe tải nhỏ xinh đẹp này là tiệm trang điểm và làm tóc lưu động của một nghệ sĩ trang điểm ở bờ Tây. Trong bối cảnh các quy định về giãn cách và hạn chế đi lại khiến phụ nữ ở khu vực này khó tiếp cận các cơ sở làm đẹp, chị Saha Ahmad đã nảy ra ý tưởng thành lập đội xe lưu động có thể phục vụ nhu cầu làm đẹp cho mọi người một cách nhanh chóng, thoải mái và tiện lợi. Có khá nhiều bất tiện trong bối cảnh hiện nay. Những người có nhu cầu make up như cô dâu hay người tham dự sự kiện rất khó để đến được các tiệm salon. Ngoài ra, một số người cũng muốn được trải nghiệm dịch vụ làm đẹp một cách nhanh chóng hơn, nên chúng tôi đã nảy ra ý tưởng giúp đỡ họ bằng dịch vụ này. Cô chủ trẻ cũng hy vọng có thể mở rộng mô hình của mình trong tương lai. Giờ đây, người dân Anh đã có thể tản bộ chiêm ngưỡng quang cảnh tuyệt đẹp của vườn cung điện Buckingham, nơi ở chính thức của nữ hoàng Elizabeth. Đây chính là lần đầu tiên Hoàng gia Anh mở cửa đón du khách tham quan vườn Buckingham. Ngày 9 tháng 7, Hoàng gia Anh đã mở cửa cho phép người dân tham quan khu vườn trong thời gian từ ngày 9 tháng 7 đến 19 tháng 9 2021. Vùng đất rộng 39 mẫu Anh này được ví như ốc đảo xanh với hơn 1.000 loài thực vật phong phú, trong đó có hơn 320 loài hoa và cỏ dại. Du khách có thể tự do dạo ngắm một số vườn cây. Trước đây, những khu vực này chỉ được sử dụng cho các bữa tiệc và sự kiện âm nhạc đặc biệt. Ngoài ra, khách tham quan cũng có cơ hội hiếm hoi dã ngoại ở một trong những bãi cỏ của hoàng gia. Cảnh quan của nơi này đã tồn tại từ những năm 1820 khi vua George IV nâng cấp Buckingham thành một cung điện lộng lẫy tráng lệ. Nabil và Nasan, một cặp đôi đến từ Ả Rập Saudi, từng đi nghỉ đến Thụy Sĩ 2 lần một năm, nhưng những hạn chế về du lịch do dịch Covid-19 trên khắp châu Âu đã khiến họ phải chuyển kế hoạch nghỉ dưỡng sang một địa điểm khác. Trong đó, Ukraine là một trong những lựa chọn hàng đầu. Đây là một trong số ít quốc gia miễn thị thực cho khách du lịch Ả Rập Saudi và chỉ yêu cầu du khách xét nghiệm PCR hoặc test nhanh khi nhập cảnh. Ukraine đã ngừng tất cả các chuyến bay vào tháng 3 năm ngoái để ngăn chặn sự lây lan của Covid-19. Nhưng các chuyến bay trong nước và quốc tế đã được nước này nối lại vào tháng 6 vừa rồi. Hãng hàng không quốc gia Ả Rập Saudi, hãng Flynas cũng đã khởi động chuyến bay thẳng hàng ngày giữa hai nước, đưa hàng trăm du khách đến Ukraine trốn khỏi cái nóng khắc nghiệt của Trung Đông. Du khách đến Ukraine không chỉ được tham quan các thành phố truyền thống mà còn được tận hưởng những địa điểm nghỉ dưỡng gần gũi với thiên nhiên. Có thể kể đến như dãy núi Carpathian đẹp như tranh vẽ ở phía Tây hay bờ biển đen nhộn nhịp ở phía Nam. Cơ quan du lịch Ukraine khẳng định các quốc gia vùng vịnh đang góp phần mang đến dấu hiệu tích cực tăng trưởng cho ngành du lịch vốn bị đình trệ trong thời gian dài do đại dịch. Dự kiến sẽ có khoảng 3.500 khách du lịch Ả Rập Saudi đến Ukraine mỗi ngày trong thời gian tới. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 10 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!